Hi, I'm Dan. What's your name? Which country are you from? Are you married yet? What do you do for a living? Uh-oh. Yeah, those questions will be asked for the first time you meet the Vietnamese. Don't be surprised if many Vietnamese people whom you have met for the first time ask you personal information about your age, your medical status. It is not the sign of tactlessness. We want to get those information to determine how to address you. In Vietnamese, we use kinship terms, which means we replace many pronouns during the conversations, depends on who we are talking to. So, how to introduce yourself briefly to grab the people attention and impression in Vietnamese. Now let's go! Xin chào các bạn, mình là Danny Trần. Hi everyone, I'm Danny Trần. Welcome to Easy Vietnamese with Danny. Before starting our lesson today, I would like to tell that these videos had Chinese subtitles for those who speak Chinese. And if you want to have more Vietnamese resources, don't hesitate to follow me on this Instagram. So firstly, how to ask about someone's name? We have a question. Bạn tên gì? Bạn tên gì? We also have the structure. Bạn tên gì? Bạn, you, tên, name, gì, what. Bạn tên gì? What's your name? And the answer is tôi là Danny. We have the structure. Tôi là goes with the name. Tôi, I là to be. Tôi là. Or we also have the alternative to express our name. Tên của tôi là Danny. Tên của tôi là Danny. Or you can say tên tôi là Danny. Tên tôi là Danny. Của is placed between the pronoun and noun to express the ownership or the possession. In this case, của is omitted in the reply to make the short sentence. Tên, name của tôi, my là to be, your name. Tên của tôi là. Tên tôi là. Xin chào, bạn tên là gì? Mình là Danny, còn bạn? Tên mình là Charlotte. We use the word mình sounds like more friendly. Stating age in Vietnamese, we will use the word tuổi. Bạn bao nhiêu tuổi? Bạn bao nhiêu tuổi? We have the structure. Bạn bao nhiêu tuổi? Bạn, you, bao nhiêu, how many? Tuổi, years of age. Bạn bao nhiêu tuổi? How old are you? Tôi 20 tuổi. Tôi 20 tuổi. We have the structure. Tôi, tuổi. Tôi, I, tuổi, years of age. Mình 27 tuổi. Còn bạn? Ồ, em 25 tuổi. And the next one, to ask about someone's nationality. Bạn là người nước nào? Bạn là người nước nào?
We have the structure. Bạn là người nước nào? Bạn, you là to be, người person, nước nào, which country. Bạn là người nước nào? Which country are you from? Bạn là người nước nào? Excuse me, what did you say? Stating nationalities is quite simple in Vietnamese. The word người, person, is followed by the country's name. Tôi là người, country's name. Tôi, I là to be, người, person, country's name. For example, tôi là người Việt Nam. Tôi là người Việt Nam. Em là người Đài Loan. Ồ, chị là người Việt Nam. The next one to ask about the job or occupation. We have the structure. Bạn làm nghề gì? Bạn làm nghề gì? Bạn, you, làm, do, or work. Nghề, job, gì, what. Bạn làm nghề gì? What's your job? Bạn làm nghề gì? Bạn làm nghề gì? The answer. Tôi là job. Tôi, I là to be, job. For example, tôi là giáo viên. Tôi là giáo viên. Em làm nghề gì? Em là nhân viên văn phòng. Chị là giáo viên. As I said before, on the first time the Vietnamese may ask about the marital status. So if you want to ask about the marital status, here is the question. Bạn có gia đình chưa? Bạn có gia đình chưa? Bạn, you, có gia đình, get married, chưa, yet. Have you get married yet? Tôi có gia đình rồi. Tôi có người yêu rồi. Tôi có người yêu rồi. Người yêu is a general noun to talk about your boyfriend or girlfriend. Depends on your gender. Rồi is already. It is emphasized by putting at the end of the sentence. So how to say I'm single? Tôi độc thân. Tôi độc thân. Chị có người yêu rồi. Còn em độc thân. Now, let's practice listening together. Let's see how much you could understand. Mình là Charlotte. Mình 25 tuổi. Mình là người Đài Loan. Mình độc thân. Mình là nhân viên văn phòng. Mình là Charlotte. Mình 25 tuổi. Mình là người Đài Loan. Mình độc thân. Before ending the lesson today, I would like to summarize some key points for you. Số 1.
tôi là. Số 2, tôi tuổi. Số 3, tôi là người. Số 4, tôi là giáo viên. Số 5, tôi là sinh viên. Số 6, tôi có gia đình rồi. Số 7, tôi có người yêu rồi. Số 8, tôi độc thân. Congratulations! You just finished the lesson today. Now, keep moving forward. Review the lesson today, and if you cannot remember, don't hesitate to come back to this video. Lastly, don't forget to like, share with your friends, or subscribe the channel if you like the videos. Thank you và hẹn gặp lại.